Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 26 tháng 7. Trong bản tin ngày hôm nay, FBNC xin chuyển đến quý vị những tin tức nổi bật sau. Tuyên bố chuyến thăm của Thứ trưởng Ngoại giao đến Trung Quốc là xuất phát từ vị thế lãnh đạo toàn cầu của Mỹ. Washington bị Bắc Kinh phản pháo, Hoa Kỳ không có quyền coi mình là chiếu trên. Trong khi đó, phía Nhà Trắng bày tỏ thiện chí không muốn gia tăng căng thẳng với Trung Quốc. Hai đại kình địch Mỹ-Trung cùng can dự vào tình hình ở chảo lửa Afghanistan. Trong khi Mỹ hối thúc chính quyền Kabul kiềm tỏa Taliban bằng mọi giá, thì Trung Quốc lại bắt tay với Pakistan chống lại chủ nghĩa khủng bố ở khu vực này. Những thông tin đáng chú ý khác, Thủ tướng Nga thăm hòn đảo tranh chấp ngoài khơi Hokkaido của Nhật Bản. Chiến hạm Iran tham gia cuộc duyệt binh với Nga. Nga cáo buộc có thế lực nước ngoài gây ra căng thẳng trên Biển Đen. Amhara huy động lực lượng chuẩn bị chiến tranh với Tigray. Tất cả diễn biến mới nhất trên toàn cầu sẽ được FBNC chuyển đến quý vị trong bản tin ngay sau đây. Cứ ngỡ ngó lơ Trung Quốc trong chuyến công du châu Á, hôm qua 25 tháng 7, Thứ trưởng Ngoại giao Mỹ Wendy Sherman bất ngờ bẻ lái khi ghé thăm ông lớn này. Phát ngôn viên Nhà Trắng Ned Price giải thích động thái quay ngoắt 180 độ của Hoa Kỳ, xuất phát từ vị thế lãnh đạo toàn cầu của Mỹ. Phản bác lời giải thích trên, Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị đã lên tiếng khẳng định Hoa Kỳ không có quyền coi mình là chiếu trên so với phần còn lại của thế giới. Cụ thể, trong cuộc hội đàm với Ngoại trưởng Pakistan, ông Vương Nghị khẳng định không có quốc gia nào được phép tự coi mình vượt trội hơn nước khác và vỗ ngực tự xưng mình là như vậy. Ông cho rằng Mỹ luôn tìm cách gây áp lực lên các nước khác bằng việc trịnh thượng nhận mình là kẻ mạnh và thẳng tay áp đặt các biện pháp trừng phạt nếu không thấy hài lòng. Ngoại trưởng Trung Quốc cũng nhấn mạnh nếu Washington vẫn chưa học được cách đối xử bình đẳng với các nước khác, thì Bắc Kinh cùng với một cộng đồng quốc tế có trách nhiệm phải can thiệp, thậm chí là dạy một bài học để Nhà Trắng có quan điểm đúng đắn hơn. Trước đó, hôm 23 tháng 7, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên cũng đã tuyên bố đanh thép rằng Mỹ không có tư cách để thuyết phục Trung Quốc hoặc can thiệp vào công việc nội bộ của nước này. Dù chuyến công du của Thứ trưởng Ngoại giao Hoa Kỳ Wendy Sherman đến Trung Quốc gây không ít ngờ vực cho Bắc Kinh, phía Washington vẫn bày tỏ thiện chí, mong muốn cuộc gặp sẽ giúp hai ông lớn từng bước tháo gỡ những căng thẳng trong thời gian gần đây. Theo kế hoạch, bà Sherman sẽ có cuộc gặp đầu tiên với Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị tại Thiên Tân. Trước buổi hội đàm, một quan chức cấp cao Nhà Trắng bày tỏ kỳ vọng hai bên có thể làm dịu mối quan hệ đang bị phủ bóng đen. Hoa Kỳ muốn đảm bảo Bắc Kinh và Washington cạnh tranh một cách bình đẳng và tuân theo luật chơi song phẳng. Trước đó, tại cuộc họp song phương ở Alaska, các quan chức Trung Quốc đã công khai chỉ trích Hoa Kỳ, cáo buộc nước này xây dựng các chính sách bá quyền. Ngược lại, Hoa Kỳ phản pháo rằng Trung Quốc âm mưu bành trướng và bắt nạt các quốc gia khác. Cuộc gặp ở Thiên Tân lần này sẽ tiếp nối cuộc đàm phán ở Alaska và tất cả bất đồng trong mối quan hệ hai nước sẽ được đưa ra thảo luận. Các chuyên gia đối ngoại cho rằng nếu cuộc đàm phán diễn ra thuận lợi, chúng sẽ tạo tiền đề cho cuộc gặp giữa Tổng thống Joe Biden và Chủ tịch Tập Cận Bình ở bên lề hội nghị thượng đỉnh G20 tại Ý vào tháng 10 tới. Ông Wu Xingbo, chuyên gia nghiên cứu về Mỹ tại Đại học Phúc Đáng Thượng Hải cho biết, nếu có sự tin tưởng, cả hai bên có thể tận dụng các cuộc đàm phán này để thảo luận hợp tác về các vấn đề song phương như dỡ bỏ hạn chế đối với các nhà ngoại giao và thị thực sinh viên, cũng như các vấn đề địa phương liên quan đến Iran, Afghanistan, Myanmar, tình trạng biến đổi khí hậu. Trong khi Mỹ đang dần chấm dứt vai trò của mình ở điểm nóng Afghanistan, Trung Quốc có vẻ sẵn sàng nhảy vào lấp chỗ trống mà Mỹ để lại. Mới đây, nước này đã thống nhất sẽ cùng Pakistan lên kế hoạch giải quyết tình hình an ninh ngày càng xấu đi ở Afghanistan, trong bối cảnh chính phủ nước này và Taliban chưa đạt được tiếng nói chung trong các cuộc đàm phán hòa bình. Trong cuộc hội đàm với Ngoại trưởng Pakistan Shah Mahmood Qureshi, Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị cho biết Bắc Kinh và Islamabad, hai quốc gia có chung đường biên giới với Afghanistan, đang bị ảnh hưởng trực tiếp từ tình hình bất ổn ở nước này. Vì có chung một mong muốn là đem lại hòa bình trong khu vực, Trung Quốc và Pakistan cam kết hợp lực ngăn chặn một cuộc nội chiến tái bùng phát ở quốc gia Trung Á này, cũng như làm trung gian cho các cuộc đàm phán giữa các bên. Đồng thời, hai nước cũng nỗ lực kêu gọi các lực lượng chính ở Afghanistan vạch ra ranh giới rõ ràng với chủ nghĩa khủng bố, kiên quyết trấn áp các lực lượng cực đoan như phong trào Hồi giáo Đông Turkestan, ETIM. Ngoại trưởng Trung Quốc cũng nhấn mạnh tầm quan trọng của việc thúc đẩy hòa bình hợp tác giữa các nước láng giềng của Afghanistan để mang lại hòa bình và ổn định cho khu vực. Chuyển sang tình hình ở chảo lửa Afghanistan, trong bối cảnh xung đột có thể tiếp tục leo thang khi các cuộc đàm phán giữa chính quyền Kabul và Taliban không có tiến triển, Bộ trưởng Quốc phòng Hoa Kỳ Lloyd Austin cho rằng
Lực lượng an ninh Afghanistan buộc phải làm chậm đà tiến quân của nhóm phiến quân trước khi cố gắng tổ chức lực lượng phản công. Reuters đưa tin, quân đội Afghanistan đang xây dựng chiến lược chống lại Taliban bằng việc tập trung binh lực bảo vệ các khu vực trọng điểm như Kabul và các thành phố lớn, các khu vực biên giới và cơ sở hạ tầng quan trọng. Trong chuyến thăm đến căn cứ không quân ở Alaska, ông Austin cho rằng về việc chiến lược đó có thành công hay không, tôi nghĩ điều đầu tiên là phải ngăn đà tiến công của Taliban trước khi tính đến việc phản công. Ông cũng nói thêm rằng Afghanistan hoàn toàn có khả năng và năng lực để đạt được thắng lợi. Tuy nhiên, Hoa Kỳ vẫn theo dõi sát sao diễn biến cuộc chiến. Trong thời điểm này, một chiến dịch quân sự có vẻ là giải pháp khả dĩ nhất khi quân đội Afghanistan đang bị thất thế trong việc ngăn đà tiến quân của Taliban. Nếu kéo dài, điều này có thể khiến đất nước bị chia cắt sâu sắc. Lực lượng nổi dậy Taliban đang giành quyền kiểm soát ngày càng nhiều khu vực mà Lầu Năm Góc ước tính khoảng hơn một nửa lãnh thổ Afghanistan. Trong những ngày gần đây, Hoa Kỳ liên tục thực hiện các cuộc không kích để giảm tải cho các lực lượng chính phủ Afghanistan vốn đang chịu sức ép từ Taliban sau khi Mỹ và các đồng minh triệt thoái lực lượng. Washington đã hứa cung cấp hỗ trợ tài chính cho các lực lượng Afghanistan và tăng gấp đôi các nỗ lực ngoại giao nhằm khôi phục các cuộc đàm phán hòa bình đang bị đình trệ. Chuyển sang tin tức đáng chú ý khác, mới đây Điện Kremlin cho biết Thủ tướng Nga Mikhail Mishustin sẽ có chuyến thăm đến đảo Etuphoru, một trong những hòn đảo do Nga kiểm soát nhưng Nhật Bản cũng tuyên bố chủ quyền. Đây là chuyến công du đầu tiên đến các hòn đảo tranh chấp của Thủ tướng Nga kể từ chuyến thăm của người tiền nhiệm Dmitry Medvedev vào tháng 8 năm 2019. Tổng thống Vladimir Putin đã thảo luận với cấp dưới trước chuyến đi đến vùng Viễn Đông, nhắc nhở Nga cần chú ý hơn đến quần đảo trong bối cảnh Nga càng bị Mỹ và các đồng minh kiềm tỏa. Ông Putin cũng tán dương việc Thủ tướng đương nhiệm đã có những đề xuất về các hoạt động giao lưu kinh tế giữa Nhật Bản và Nga trên 4 hòn đảo tranh chấp, cụ thể là lãnh thổ phía Bắc theo cách gọi của Nhật Bản và là vùng đất phía Nam Kuril theo cách gọi của Nga. Theo đó, hai nước Nga-Nhật đã đồng ý thực hiện các dự án kinh tế trong các lĩnh vực như nuôi trồng thủy sản, năng lượng gió và giảm thiểu chất thải. Các đảo Etuphoru, Kunashiri, Sikotan và nhóm đảo Habomai bị Liên Xô chiếm giữ sau khi Nhật Bản đầu hàng sau Thế chiến thứ hai năm 1945. Đến nay, cuộc tranh chấp chủ quyền của hòn đảo này giữa hai bên vẫn chưa ngã ngũ, nên hai nước vẫn chưa ký kết hiệp ước hòa bình thời hậu chiến. Cũng liên quan đến Nga, mới đây truyền thông nước này cho biết Iran đã điều tàu khu trục Sahan và tàu hỗ trợ cỡ lớn Masran của nước này tham gia cuộc duyệt binh hải quân lớn ở Saint Petersburg. Bên cạnh Iran, Ấn Độ, Pakistan và nhiều quốc gia khác cũng gửi 50 chiến hạm của mình đến Nga để tham gia lễ duyệt binh nhân kỷ niệm 325 năm thành lập Hải quân Nga. Tư lệnh Hải quân Iran Hossein Khanzadi đã đến Saint Petersburg hôm 24 tháng 7 theo lời mời của Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu và là khách mời danh dự tại buổi lễ duyệt binh. Bên lề cuộc duyệt binh, ông Khanzadi còn gặp gỡ các quan chức quân sự cấp cao của Nga để thảo luận về triển vọng hợp tác quốc phòng Nga-Iran và bàn về các vấn đề trong khu vực. Ông Khanzadi mô tả hành trình dài hàng nghìn dặm của chiến hạm Sahan và Masran từ Iran đến Đại Tây Dương, qua eo biển Anh đến biển Baltic và cập cảng Nga là một chuyến đi chưa từng có với quốc gia Hồi giáo này. Các con tàu bắt đầu hành trình vào tháng 5 đi về phía nam qua Ấn Độ Dương, vòng qua mũi Hảo Vọng, sau đó đi về phía tây bắc Đại Tây Dương, men theo bờ biển phía tây của châu Phi, sau đó đi qua eo biển Anh, tiến vào biển Baltic trước khi cập cảng Saint Petersburg. Hành trình của con tàu được Mỹ và các đồng minh NATO theo dõi rất chặt chẽ mọi nhất cử nhất động, vì lo ngại rằng chúng có thể chở vũ khí hoặc nhiên liệu đến Venezuela, quốc gia đang bị Mỹ cấm vận. NATO, đặc biệt là Anh và Pháp, đã lên tiếng cáo buộc các con tàu này đã cố gắng thu thập thông tin tình báo trong quá trình di chuyển ngang men theo bờ biển Tây Bắc nước Pháp qua eo biển Anh. Thậm chí Mỹ còn có kế hoạch chơi lớn khi dự định triển khai lực lượng hải quân nhằm ngăn chặn những chiến hạm này. Sahan là một tàu chiến tăng hình lớp Morse có lượng dạn nước đầy tải 2.500 tấn, dài 95 m và chở theo 140 người. Trang bị của tàu bao gồm radar tầm xa, hệ thống tác chiến điện tử, hải pháo tầm xa đa dụng 76 mm, hải pháo tự động 40 mm, súng máy tầm gần cũng như tên lửa phòng không Seja-2, tên lửa đối hạm Warder với tầm bắn 200 km cùng với tổ hợp vũ khí chống ngầm. Masran thực chất được hoán cải từ tàu chở dầu cỡ lớn, có trọng lượng dạn nước là hơn 110.000 tấn, được Iran đưa vào biên chế từ tháng 1 năm 2021. Tàu có chiều dài hơn 230 m và được thiết kế như một căn cứ nổi di động trên biển, cho các hoạt động tác chiến tầm xa cũng như là căn cứ hậu cần, bổ sung nhiên liệu, vũ khí và các loại trang thiết bị cần thiết. Ngoài ra, tàu Masran còn được trang bị rất nhiều tên lửa hành trình, chống hạm và phòng không đa tầng.
đầu về tình hình Biển Đen khi châu Âu liên tục triển khai các hoạt động khoan thăm dò và do thám trong những tuần gần đây. Tháng trước, Hải quân Anh đã bị gấu Nga nắn gân khi triển khai tàu khu trục tiến vào Biển Đen, trong vùng biển mà Nga tuyên bố chủ quyền. Vụ việc làm quan hệ London-Moscow vốn đã cơm không lành canh không ngọt, nay càng căng thẳng hơn. Tuần này đánh dấu kỷ niệm 85 năm ngày Công ước Montreal được thông qua, được ký vào năm 1936, nhằm đảm bảo quyền tự do qua lại cho các tàu thương mại của các nước trong cả thời bình và thời chiến. Tuy nhiên, các quốc gia không thuộc Biển Đen phải chịu các hạn chế về trọng tải tối đa của tàu hải quân khi tiến vào khu trục cũng như thời gian lưu lại. Theo các điều khoản của Công ước, tàu chiến của các quốc gia không giáp Biển Đen không được ở trong vùng biển này quá 21 ngày và tổng trọng tải của chúng không vượt quá 30.000 tấn. Trong quá khứ, Hoa Kỳ đã vi phạm Công ước Montreal trong một số trường hợp. Vào năm 2014, USS Taylor, một khinh hạm lớp Oliver Hazard Perry, đã trải qua 33 ngày ở Biển Đen, thay vì 21 ngày mà Công ước cho phép sau khi bị hư hỏng và cần sửa chữa. Trước đó, trong cuộc chiến Cruise Nam Osti năm 2008, Washington đã vi phạm nghiêm trọng Công ước bằng cách triển khai một tàu hỗ trợ cỡ lớn tiến vào Biển Đen. Tháng trước, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Erdogan đã tuyên bố xây dựng kênh đào Istanbul, một tuyến đường thủy nhân tạo trị giá 10 tỷ đô la đầy tham vọng như một giải pháp thay thế cho eo biển Bosphorus. Moscow bày tỏ lo ngại rằng NATO có thể sử dụng kênh đào này để lách Công ước Montreal và triển khai nhiều tàu hơn ở Biển Đen so với mức được phép theo hiệp ước. Tuy nhiên, Nga khẳng định rằng trong bất kỳ trường hợp nào, hạm đội Biển Đen của Nga sẽ có các phương tiện kỹ thuật và vũ khí để giám sát và theo dõi tất cả các tàu quân sự nước ngoài hoạt động trong khu vực. Ở một điểm nóng khác trước cuộc xung đột leo thang với các chiến binh Tigray, vùng Amhara của Ethiopia đang đẩy mạnh tổng động viên lực lượng, chuẩn bị cho các cuộc chiến đang ngày càng cận kề. Ông Ageho Taseger, chủ tịch chính quyền khu vực Amhara kêu gọi tất cả thanh niên, dân quân, phi dân quân trong khu vực được trang bị bằng bất kỳ vũ khí và phương tiện gì. Hãy tham gia sứ mệnh chống TPLF. Xung đột giữa quân đội Ethiopia và TPLF nổ ra vào tháng 11, 3 tuần sau đó. Chính phủ tuyên bố chiến thắng khi chiếm được thủ đô Mekelle của Tigray, nhưng TPLF vẫn tiếp tục chiến đấu đến hiện tại. Vào cuối tháng 6, TPLF đã giành lại quyền kiểm soát Mekelle và phần lớn Tigray sau khi binh lính chính phủ rời đi. Tuần này, lực lượng TPLF đã đẩy mạnh cuộc tấn công tới Afar, khu vực ở phía đông, nhằm tiêu hao sinh lực Amhara, vốn đang chiến đấu cùng với quân đội chính phủ. Afar là khu vực chiến lược đối với Ethiopia, mặt không giáp biển vì tuyến đường bộ và đường sắt chính nối thủ đô Addis Ababa với cảng biển Djibouti đi ngang qua đó. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm của quý vị. Xin chào và hẹn gặp lại ở các bản tin sau.